rồi đến toàn thể các vị ơi. Vâng, chưa với cái đoạn với tận tuần đấy cho nên thủ đấy ạ. Vâng, tiếp tục thể sạc đến từ câu lạc bộ Quán Hào đã khép lại chương trình văn nghệ. Một lần nữa xin kính chúc quý vị đại biểu, quý vị quý cùng toàn thể các hội